Tencent. Bạn nghe cái tên đó quen không? Nó là tập đoàn đứng sau WeChat, một siêu ứng dụng mà ở Trung Quốc, thiếu nó là bạn gặp khó từ nhắn tin, thanh toán cho tới nhiều dịch vụ thường ngày. Và bây giờ, quay lại Việt Nam, Zalo, một ứng dụng nhắn tin mà hàng chục triệu người Việt đang dùng mỗi ngày. Nhưng cuối năm 2025, Zalo bất ngờ tạo ra một làn sóng tranh cãi lớn nhất trong nhiều năm qua vì một thứ rất nhạy, điều khoản mới và dữ liệu định danh. Nhiều người dùng phản ánh rằng họ bị đặt vào thế đồng ý hoặc ngừng sử dụng, thậm chí có nhắc tới mốc 45 ngày. Tại sao một ứng dụng nhắn tin lại cần chạm tới dữ liệu định danh của bạn? Và trước khi đi sâu hơn, cần nói rõ một điểm. Nhắc Tencent ở đây không phải để kết luận giật dây hay là âm mưu. Đầu tư là chuyện bình thường trong ngành công nghệ. Rất nhiều công ty ở châu Á có vốn và đối tác xuyên quốc gia. Nhưng Tencent có một bài học rất đáng để nhìn. WeChat bắt đầu là nhắn tin, sau đó thêm thanh toán, sau đó thêm dịch vụ, sau đó trở thành hạ tầng sống. Khi một ứng dụng đi theo con đường đó, dữ liệu không còn chỉ là dữ liệu nữa. Nó là quyền lực. Và chính vì vậy, khi Zalo cập nhật điều khoản liên quan đến dữ liệu nhạy cảm, người dùng mới phản ứng mạnh như vậy. Bây giờ, mình sẽ kể lại câu chuyện theo cách rõ ràng nhất. Zalo từng là niềm tự hào công nghệ Việt. Trong một thị trường bị thống trị bởi những ông lớn toàn cầu, Zalo thắng ngay trên sân nhà bằng một chiến lược rất đời. Nhanh chóng, dễ sử dụng, ít lỗi, mạng yếu vẫn nhắn được. Người lớn tuổi cũng dùng được. Nhưng thứ làm Zalo thắng không nằm ở kỹ thuật. Nó nằm ở vị trí của Zalo trong đời sống. Zalo là nơi người ta gửi tài liệu công việc, là nơi nhóm lớp hoạt động, là nơi nhóm phụ huynh tồn tại, là nơi tổ dân phố thông báo, là nơi nhiều đơn vị dùng để liên lạc với người dân. Nói thẳng, Zalo không còn là ứng dụng. Zalo là hạ tầng. Và khi một thứ đã là hạ tầng, bạn không thể không dùng nó dễ dàng. Bạn có thể không thích Zalo, nhưng sếp bạn ở đó, khách hàng bạn ở đó, giáo viên của con bạn ở đó, nhóm phụ huynh ở đó, thông báo quan trọng cũng nằm ở đó. Đây là lý do mà câu chuyện điều khoản mới lại gây tranh cãi nặng như vậy. Một nền tảng giải trí mà bắt bạn đồng ý hoặc rời đi thì chỉ gây khó chịu, không thích thì xóa. Nhưng một hạ tầng giao tiếp mà bắt bạn đồng ý hoặc rời đi thì nó tạo ra cảm giác bị ép. Và khi cảm giác bị ép xuất hiện, người ta bắt đầu soi kỹ điều khoản. Điều khiến người dùng lo nhất không phải là điều khoản dài, mà là phạm vi dữ liệu. Trong những phản ánh lan truyền trên mạng, người dùng nói rằng điều khoản mới cho phép xử lý nhiều loại dữ liệu cá nhân, bao gồm cả dữ liệu nhạy cảm như giấy tờ tùy thân, căn cước công dân, hình ảnh, vị trí và các dữ liệu liên quan phục vụ vận hành, bảo mật, chống gian lận, tuân thủ. Đến đây, câu hỏi lập tức xuất hiện. Một ứng dụng nhắn tin cần gì căn cước công dân? Một ứng dụng nhắn tin cần gì dữ liệu định danh ở mức đó? Có thể Zalo sẽ nói để xác thực, để chống lừa đảo, để đảm bảo an toàn hệ sinh thái. Nhưng vấn đề không chỉ nằm ở mục tiêu, nó nằm ở cơ chế. Nếu người dùng có thể từ chối mà vẫn sử dụng được các chức năng cơ bản, họ sẽ ít phản ứng hơn. Nhưng khi người dùng cảm giác không đồng ý thì mất quyền dùng, thì sự đồng ý đó không còn mang ý nghĩa tự nguyện. Và đó là lý do phản ứng bùng nổ. Có ứng dụng xuất hiện một làn sóng đánh giá 1 sao. Mạng xã hội lan truyền các bài viết bức xúc. Nhiều người nói thẳng, tôi không muốn đồng ý, nhưng tôi không có lựa chọn. Tại sao người ta nhạy cảm như vậy? Vì dữ liệu định danh không giống dữ liệu sở thích. Sở thích bị lộ thì bạn bị quảng cáo bám đuôi. Nhưng định danh bị lộ thì bạn có thể bị giả mạo, bị mở tài khoản, bị vay nóng, bị lừa đảo bằng thông tin thật, bị nhắm mục tiêu tới gia đình. Đặc biệt trong thời đại mà lừa đảo không còn là spam đại trà nữa. Lừa đảo bây giờ là nhắm đúng tên, đúng người, đúng hoàn cảnh. Và khi dữ liệu định danh kết hợp với công nghệ giả giọng nói, giả hình ảnh, rủi ro càng tăng. Người ta không chỉ giả danh bạn, người ta có thể giả danh người thân bạn, gọi điện cho bố mẹ bạn và nói đúng những chi tiết chỉ người trong nhà mới biết. Đó là lý do nhiều người nghe tới chuyện thu thập dữ liệu, định danh thì phản ứng theo bản năng. Chưa hết, thời điểm Zalo cập nhật điều khoản cũng làm dư luận đặt câu hỏi. Nó diễn ra sát thời điểm luật bảo vệ dữ liệu cá nhân mới chuẩn bị có hiệu lực. Thế nên người ta đặt hai giả thuyết. Một, Zalo đang tuân thủ luật. Hai, Zalo đang chạy nước rút để hợp thức hóa dữ liệu đã thu thập trước khi hành lang pháp lý siết chặt hơn. Không ai có thể kết luận chỉ bằng cảm xúc. Nhưng câu hỏi thì hoàn toàn chính đáng. Và lúc này, chúng ta quay lại Tencent. Vì khi người dùng nghe tới định danh,
Họ nhớ tới mô hình WeChat. WeChat bắt đầu từ nhắn tin. Nhưng vì nó trở thành siêu ứng dụng, nó dần trở thành thứ không thể thiếu. Còn Zalo thì sao? Zalo đang ở đúng điểm giống WeChat nhất. Nó là ứng dụng nhắn tin phổ biến nhất. Nó len vào công việc. Nó len vào đời sống. Nó len vào nhóm phụ huynh. Nó len vào hành chính. Và khi một nền tảng ở vị trí đó bắt đầu mở rộng sang dữ liệu định danh, người ta sẽ lập tức liên tưởng. Một lần nữa, nhắc Tencent không phải để nói rằng Tencent điều khiển Zalo. Không có cơ sở để khẳng định như vậy. Nhưng Tencent là một ví dụ rõ ràng cho thấy một nền tảng càng lớn, càng tiện, càng khó thay thế thì rủi ro dữ liệu càng mang tính hệ thống. Và đó là điều mà người dùng Việt đang lo. Zalo có thể nói chúng tôi làm vì an toàn. Người dùng lại nói chúng tôi sợ vì dữ liệu quá nhạy cảm. Khi hai thứ đó va nhau, nó tạo ra khủng hoảng niềm tin. Và trong khủng hoảng niềm tin, thứ nguy hiểm nhất không phải là tranh cãi, mà là sự phụ thuộc. Bạn có thể không tin, nhưng vẫn phải dùng. Bạn có thể không muốn bấm đồng ý, nhưng vẫn phải bấm đồng ý. Đó mới là điểm khiến người dùng cảm giác bất lực. Vậy người dùng có thể làm gì? Trong lúc chờ kết luận rõ ràng từ cơ quan quản lý và các bên liên quan, có những việc thực tế có thể làm ngay để giảm rủi ro. Thứ nhất, siết quyền riêng tư trong Zalo. Giới hạn ai được nhắn tin, ai được gọi, ai được xem thông tin cá nhân. Tắt những trạng thái hiển thị không cần thiết. Thứ hai, kiểm soát quyền truy cập trên điện thoại. Danh bạ, ảnh ở vị trí. Cái gì không thực sự cần thì tắt. Thứ ba, cân nhắc việc sao lưu. Tin nhắn không sao lưu thì chỉ nằm trên máy. Giảm nguy cơ lưu trữ dài hạn ở nơi bạn không kiểm soát trực tiếp. Thứ tư, tuyệt đối không gửi dữ liệu nhạy cảm qua chat. Căn cước công dân, giấy tờ tùy thân, thông tin ngân hàng, mã xác minh, mật khẩu. Nếu buộc phải gửi giấy tờ, hãy che phần quan trọng, đặt mật khẩu cho file, gửi xong thì xóa ở cả hai phía. Thứ năm, cảnh báo người thân về lừa đảo mạo danh, nhất là người lớn tuổi, vì họ là nhóm dễ bị đánh vào cảm xúc và ít kiểm chứng. Zalo có thể vẫn là ứng dụng nhắn tin lớn nhất, nhưng một nền tảng sống bằng niềm tin khi làm người dùng thấy bất an, thứ bị mất không phải vài đánh giá một sao. Thứ bị mất là niềm tin. Và khi niềm tin mất, mọi thứ khác chỉ là hệ quả. Còn bạn nghĩ sao? Bạn đã đồng ý điều khoản chưa? Bạn cho rằng đây là bước đi cần thiết để chống lừa đảo và quản lý hệ sinh thái, hay là bước đi quá tay về dữ liệu? Bạn có thể để lại ý kiến. Hẹn gặp lại ở video sau.